Mình xin mến chào tất cả các bạn nha. Chúc các bạn một ngày tốt lành. Hôm nay mình muốn giới thiệu cho các bạn xem một cái video về cái đoạn đường mình đi hái nho xanh nha các bạn. À, cái vườn nho xanh mà mình quay ở tập 38 á, thì đây là cái cung đường mà hôm nay mình đi làm. Mình đi à, cái đoạn đường này là đang leo lên cái núi nha các bạn. Ở trên cái núi này á, thì cái đường á, chưa được trải nhựa, mới có ủi cho nên là trong cái quá trình mà hái nho á, thì nếu mà trời hôm nào có mưa á, là sẽ không có đi được, do đường trơn cho nên là xe không có chạy được. Thì các bạn đang thấy là xe đang lên dốc á, đi đường nó dọc theo cái sườn núi á, cho nên là đường nó quanh co. Đó. Thì cứ một đoạn là sẽ có một cái cua để lên dốc, rồi một đoạn bằng, rồi một đoạn lên dốc. Thì trong video này mình sẽ trả lời những cái comment của video trước ở tập 38 công việc hái nho xanh nha các bạn. Thì video trước mình có 10 cái bình luận, thì bây giờ mình sẽ xin mời các bạn vừa xem cung đường đi và mình sẽ vừa trả lời bình luận nha các bạn. Thì cái bình luận đầu tiên là của anh Kha Nguyễn. Cảm ơn bạn đã chia sẻ công việc hái nho. Em cũng cảm ơn anh Kha nhiều. Cũng lâu rồi hai anh em mình cũng chưa có livestream nói chuyện với nhau. Hồi ở Việt Nam thì sáng nào em cũng hay lên kênh của anh để mà nói chuyện. Cái đó là cái đỉnh núi đó các bạn. Cái đỉnh núi mà xe đang phải lên trên đỉnh núi thì mới tới vườn nho. Ở bên vườn nho này thì thường người ta sẽ trồng ở trên đỉnh núi, vì theo mình nghĩ là ở trên đỉnh núi nó bằng phẳng. Còn ở sườn núi rồi, nếu mà sườn lại lại thì người ta sẽ trồng cây ô liu, hoặc là ở dưới chân núi người ta trồng cây ô liu. Còn nho thì người ta sẽ trồng ở trên đỉnh núi nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục quay lại cái comment thứ hai nha. Comment thứ hai của các bạn nước ngoài, Martin Dalinda. Wonderful and beautiful. Thank you so much. Rồi cái bình luận thứ ba là của bạn Toàn Hoàng Quốc Toàn. Nắng bên này còn dễ chịu chán, chưa ăn thua gì so với nắng miền Trung. Thì nói chung mình là sinh ra và lớn lên ở miền Nam, cho nên mình cũng không biết là nắng miền Trung nó khắc nghiệt như thế nào. Thì ở bên đây đối với mình thì mình thấy nắng của tháng trước nó hơi khó chịu. Còn tháng này thì dễ chịu hơn. Còn các bạn nào mà ở miền Trung rồi thì các bạn sẽ biết là được là nắng ở bên đây nó có bằng với ở miền Trung của mình hay không ha. Mình cũng cảm ơn bạn đã chia sẻ một cái thông tin cho mọi người. Rồi tiếp theo là bạn Nguyễn Thị Tiên. Vui lắm bạn khi ta kiếm được tiền từ việc thu hoạch. Đúng rồi bạn. Nói chung là mình kiếm tiền từ cái mồ hôi công sức của mình thì đồng tiền rất là quý. Mình cũng nghĩ như bạn rất là vui khi mà mình kiếm tiền bằng cái mồ hôi công sức của mình nha. Và mình cũng mong các bạn ở Việt Nam mà có sang đây thì cũng làm việc, gọi là làm việc đàng hoàng để mà kiếm được những đồng tiền như vậy nha, để mình cải thiện kinh tế gia đình. Rồi bạn Tiền Phong Dương. Em đang chờ visa, những video của anh rất bổ ích. Rồi mình cũng cảm ơn bạn nhiều.
Đây là mình cũng xem như là một cái lời động viên để mà mình tiếp tục ra video trong cái hành trình mình làm việc ở Hy Lạp này. Thì cũng có nhiều bạn kết bạn Zalo rồi cũng động viên, thì mình rất là cảm ơn, và mình rất là biết ơn những bạn như vậy. Đó là cái động lực để mà mình tiếp tục ra video nha các bạn. Xin cảm ơn bạn nhiều. Bạn Thông: anh ơi, làm nông nghiệp bên đó thì một tháng thu nhập được bao nhiêu vậy, tính cả tăng ca? Thì như mình đi hái nho, hiện tại mình đi hái nho là một ngày 35 ơ. Thì nếu mà làm đủ 30 ngày thì một tháng là 1050 ơ. Còn nếu mà tăng ca thì chiều mà có tăng ca thì 1 tiếng là 5 ơ. Thì tăng ca từ 4 giờ đến 8 giờ tối thì sẽ được 20 ơ. Thì bạn cứ tính đi ha, 35 ơ cộng với 20 ơ là 55 ơ. 55 ơ mà mình nhân cho 30 ngày thì nó được khoảng 1.600 mấy. Nếu mà tăng ca đều nha. Nếu mà tăng ca ngày nào cũng đi tăng ca nha. Còn bên này thì mình chưa thấy, mình chỉ thấy một hoặc hai bạn là ngày nào cũng đi tăng ca. Còn những bạn còn lại thì thay phiên nhau, chứ việc tăng ca nó cũng không có nhiều để cho tất cả mọi người ngày nào cũng phải đi, ngày nào cũng được đi tăng ca. Thì công việc đó không có nha. Có lúc ở vườn dâu mình thì có. Lúc ở vườn dâu mình thì một ngày là 31,5 ơ, và tăng ca 1 tiếng là 4,3571 ơ á. Thì một ngày có thể tăng ca 4 tiếng, 2 tiếng, 3 tiếng, có khi 1 tiếng. Thì nguyên một tháng là đều có tăng ca. Nhưng mà nó cũng không đều là ngày nào cũng 4 tiếng hết. Nó cũng ví dụ một tuần được 4 tiếng thì một tuần 3 tiếng, tuần 2 tiếng. Có khi có một hai ngày tăng ca 1 tiếng, và cũng có ngày là không có tăng ca. Thì nói chung là việc tăng ca nó không có đều, ngày nào cũng có. Cho nên là cái mức lương mà mình lãnh từ 1.500, 1.600 thì như hôm nay mình sang đây là 4 tháng rưỡi thì mình thấy điều đó là khó đạt được. Nhưng mà ở Pham Dâu thì hôm tháng 5 là mọi người ai mà đi làm đủ và tăng ca thì lãnh được trên 1.300. Cái đó là có thật. Rồi mình xin trả lời tiếp cái comment tiếp theo nha. Bạn Hải: công việc có điều và nhiều không anh? Thì công việc hái nho của mình là ngày nào mình cũng đi hái hết, cho tất cả mọi người luôn, chứ không phải là riêng một ai đó. Tất cả mọi người nếu mà cứ chịu đi làm thì ngày nào cũng có việc hái nho hết. Chủ ngày nào cũng có đón. Thì có hôm chủ tới đón nhưng mà do không có người cho nên là phải đi về mà không có người. Thì cho nên là cái công việc hái nho này mình thấy đều và cũng nhiều việc á. Chỉ có tăng ca thì nó không có đều thôi. Rồi mình xin trả lời tiếp câu hỏi của bạn Hoàng nha. Hết mùa nho mình tự đi tìm việc hay là công ty tìm việc cho mình anh? Thì ở bên này á, là việc á, là do một cái ông chủ điều mình đi. Thí dụ như mình sang một cái farm nào đó làm là cũng do ông chủ điều mình sang farm đó làm. Khi mà farm đó hết việc thì ông chủ sẽ rút mình về và điều mình đi farm khác, chứ mình không có tự liên hệ và đi nha các bạn. Đối với những người mà qua lâu rồi thì mình không biết, nhưng mà đối với những người đang làm việc cùng mình á, thì là do ông chủ điều mới đi, chứ không có tự ý đi tìm việc nha. Rồi còn hai cái bình luận nữa là hết. Cái bình luận này của bạn viết tên viết tắt mình không biết. Bạn ở visa
bạn ơi, visa tính hạn từ ngày có hay là tính từ lúc mình xuất nhập cảnh bạn? Thì visa là được tính là từ ngày cấp nha các bạn. Thì ở trên visa mình á, là ngày cấp là ngày 17 tháng 4, thì đến ngày 17 tháng 1 là hết 9 tháng. Ở trên visa sẽ có ghi thời hạn luôn ở trên đó nha các bạn. Các bạn cứ xem ở trên visa, ở phía phía trên á, là sẽ có cái hạn. Những bạn nào có visa rồi thì cứ nhìn lên đó là sẽ thấy được cái hạn visa là mấy tháng nha. Rồi, một cái bình luận cuối cùng nữa là: anh ơi, ở bên đấy hợp đồng lao động. Anh ơi, ở bên đấy hết hợp đồng 1 năm, chủ có gia hạn cho mình không? Thì cái này thì hổm mình làm ở vườn dâu á, thì ông chủ vườn dâu nói là hết hợp đồng thì ổng sẽ gia hạn cho mình, với điều kiện là mình không có phạm pháp ở bên đây. Thì ổng sẽ gia hạn visa và hợp đồng cho mình luôn. Cái đó là ông chủ nói với mình, với những người làm việc ở Pham Dâu lúc đó như vậy. Rồi, bây giờ mình đã trả lời hết những cái comment của các bạn rồi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục cái video đi lên vườn dâu nha, vườn nho nha các bạn. Mình cứ hay lộn vườn nho và vườn dâu, cho nên là các bạn thông cảm nha. Tại vì làm pham dâu rồi giờ sang pham nho, cho nên nhiều khi nói lộn. Thì cái đường đi á, các bạn thấy là nó dốc, một bên là vách núi, còn một bên là cái sườn núi. Thì chạy xe rất là nguy hiểm. Thì buổi sáng là sẽ chạy, ông chủ sẽ chạy xe bán tải tới đón đón mọi người đi. Thường một ông chủ sẽ đón là 5 người hoặc là 7 người, tùy tùy cái theo vườn. Thì cái vườn này hồi lúc ông chủ nói là có thể hái trong 15 ngày, nhưng mà đến hôm nay, đến khi mà mình làm video này là vườn đã hết. Thì mình làm ở vườn đó được 12 ngày. 12 ngày là hết nho xanh nha các bạn. Thì từ đỉnh núi mà xe chạy lên tới từ ở dưới cái chân núi á, mà xe chạy lên tới trên cái đỉnh núi á, thì nó tầm khoảng 30 phút. Tại vì mình làm video này mình đã cắt bớt rồi, thì nó còn khoảng 20 phút. Chứ nếu mà thực sự là khoảng 30 phút mới lên tới đỉnh núi. Tí, tí nữa các bạn sẽ thấy xe chạy lên cái đỉnh núi. Mình sẽ thấy ở trên đó sẽ có vườn nho. Có nhiều vườn lắm, của nhiều chủ chứ không phải là riêng một chủ này. Rồi trên đó có nhà. Ở bên đây được cái là cho dù cái núi cao cỡ nào thì cũng có đường để xe ô tô chạy lên. Và cũng có nhà ở trên núi. Điện nước đầy đủ. Những cái vườn nho của chủ khác á, thì có dẫn nước đến tưới nho bằng cách nhỏ giọt. Thì mỗi cái hàng nho là sẽ có một cái ống nước bự hơn ngón tay cái của mình. Thì mỗi gốc nho thì họ sẽ đục một cái lỗ và họ gắn một cái vòi ra đó để cho nó nhỏ giọt xuống cái gốc. Thì họ tưới bằng cách nhỏ giọt. Thì ở cái vườn nho lúc trước ông chủ mình đi quay á, thì ông cũng kêu mình, ông nói là nho ở đây là sạch, chỉ có phân cừu và nước thôi, chứ ngoài ra không có thuốc gì hết. Đó, thì ổng thấy mình quay á, rồi ổng góp ý với mình là quay như thế này, quay như thế kia. Nói chung là ông chủ đó cũng dễ thương. Rồi ông cũng nói vườn nho của ổng là sạch, nho sạch. Thì mình cũng nghĩ là ở bên đây nho sạch cho nên là người ta mới bán và xuất khẩu được. Chứ thị trường châu Âu này cũng nếu mà mình làm không đảm bảo chất lượng thì cũng khó mà nhập vào châu Âu này được.
thì cho nên là mình nghĩ ở bên đây họ phải trồng nho sạch hoặc là trái cây sạch thì mới cung cấp cho thị trường của châu Âu. Thì tới đây là đã gần tới đỉnh rồi đó các bạn. Các bạn thấy có nguyên một cái cánh, mình gọi là cánh đồng này chứ mình cũng không biết gọi sao. Nó có cỏ đó. Thì mình nghĩ cái mảnh này là họ sau này chắc họ cũng sẽ trồng nho. Hiện tại thì cái núi này là mình thấy là cây to là bị cháy, không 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 biết là do cháy rừng hay là do người ta khai phá để người ta trồng nho. Thì mình thấy cây thông đồ bị cháy hết, cỏ thì mọc, mình thấy cháy cũng lâu rồi, cỏ thì đã mọc lại rồi. Thì bên đây mưa thì mình thấy cũng ít, cho nên là mình thấy nắng không chứ ít có mưa. Ở chỗ mình ở là ít có mưa. Mấy bữa nay thấy trời chuyển mưa nhưng mà mình cũng không thấy mưa. Có hôm trời mưa cho nên là chủ này không có đón, nghỉ 2 ngày ở ở cái farm này nè. Bây giờ bây giờ xe sẽ chạy một đoạn nữa là sẽ tới đỉnh của vườn nho, đỉnh núi, tới đỉnh núi để mọi người hái nho nha các bạn. Cái đoạn này nè là nhìn đẹp lắm, nhìn qua phía bên tay phải đó là vách đá dựng đứng nè, sâu xuống dưới là có cái thung lũng, ở dưới là có nhà có vườn ở dưới đó, vách đá đó, cái vách đá dựng đứng luôn đó. Ở phía dưới là sẽ có có nhà và có vườn, không biết là vườn nho hay vườn ô liu gì ở phía bên dưới á. Mà sâu, cái núi này cao lắm các bạn. Cái núi này tính ra khi mà mình ở chân núi thì mình nhìn mình thấy cái núi này là nó cao nhất rồi đó, nhưng mà khi mà mình lên đỉnh núi rồi thì mình lại thấy có nhiều cái ngọn núi khác nó lại cao hơn cái ngọn núi này, cho nên người ta thường nói núi cao còn có núi cao hơn, là vậy. Rồi bây giờ tới đây là đã tới được cái đỉnh núi rồi đó các bạn. Các bạn thấy nguyên một cái dải đất trống ở phía trước mặt á, là mình nghĩ sau này chắc họ cũng trồng nho luôn. Còn hiện tại thì vẫn cỏ mọc. Thì các bạn thấy lúc mà mình leo núi là mặt trời chưa có lên, nhưng mà khi leo lên đến đỉnh núi thì mà mặt trời đã lên khoảng 1 sào rồi, lên khoảng khỏi núi khoảng 1-2 mét rồi. Thì đây là nguyên cái đỉnh núi đó, có nhiều vườn nho của nhiều chủ chứ không phải riêng gì một chủ ở đây. Ở đây họ đầu tư vườn nho rất là bài bản, mỗi vườn nho đều có lối cho xe ô tô vào để mà thu. Rồi cái hàng nho thì xe máy cày có thể chạy giữa hai hàng để mà thu nho, hoặc là họ làm cỏ. Cái này mình nghĩ là họ làm cỏ bằng máy chứ không phải là bằng tay, bằng sức lao động của con người. Các bạn đang nhìn thấy là cái vườn nho tím đó các bạn. Vườn nho tím này cái cây nó còn nhỏ, nó chừng bằng ngón tay cái, cái gốc á. Có nghĩa là họ chắc trồng chừng 2 năm đổ lại. Cho nên là cái tán lá nó không có sum xuê, nó chưa có sum xuê, nó còn nhỏ. Nó chạy tới qua cái cây trụ điện này là sẽ tới cái vườn nho xanh mà mình đã review ở cái tập 38 nha các bạn. Đó, đây là cái vườn nho xanh nè, mà tụi mình đã hái xong từ phía bên phải qua đó. Thì hiện cái lúc làm video này là đã hái tới nó tới cái chỗ khay mà người ta để đó. Thì ở đây có cái xe tải ông chủ để đó để mà trưa ông chủ chở nho về giao cho công ty sản xuất rượu đó. Rồi bây giờ mọi người xuống xe để chuẩn bị vào việc. Rồi video này mình cũng xin tạm dừng ở đây nha.
Mình xin chúc các bạn có một ngày làm việc vui vẻ, thành công, có một ngày tốt lành. Chúc các bạn có một buổi tối vui vẻ bên gia đình nha. Đây là chiếc xe máy cày mà ông chủ hay lái đi thu nho đó các bạn. Rồi mình xin chào tạm biệt tất cả các bạn và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video sau nha. Bye bye.